Chào bạn, hy vọng bạn đã coi video công chiếu tuần này rồi. Từ video công chiếu, chúng ta biết rằng nhà Minh loại bỏ chế độ tể tướng để hoàng đế tự quản lý công việc chính phủ hàng ngày. Kết quả là đa số hoàng đế đều không có tài năng hay lấy biến. Cho nên sau nhà Minh sụp đổ có nhiều nho sĩ phản đối. Trong lịch sử Trung Hoa lần đầu tiên xuất hiện ý tưởng rằng tập quyền không phải là một chế độ tốt lành, thậm chí nói rằng nhà vua là nguyên nhân làm hại thiên hạ lớn nhất. Một chế độ hợp lý nên phân quyền rất nhiều, cũng có đưa ra một số phương án của sự cải cách chính trị. Mấy bạn chú ý, đó là tư tưởng của nho sĩ 350 năm trước, không phải là tư tưởng phương Tây. Đáng tiếc là Trung Quốc không có tham khảo ý kiến của họ, cứ tập quyền đến mức là Tập Cận Bình làm tân hoàng đế Trung Quốc vào bây giờ. Những nho sĩ có đưa ra phản đối sâu sắc, chủ yếu là ba người: Hoàng Đông Hy, Vương Phu Chi và Cố Viên Vũ. Họ được người ta tôn xưng là ba đại nho của Minh Mã Thanh Sơ. Trên Wikipedia tiếng Việt có thể tìm thấy Hoàng Đông Hy và Vương Phu Chi, còn Cố Viên Vũ thì không có. Thật ra một năm trước trong video mình có chỉ ra Vương Phu Chi là một nhà tư tưởng quan trọng nhất trong lịch sử 400 năm gần đây của Trung Quốc. Nhưng Wikipedia tiếng Việt không có giới thiệu, khi đó là một chuyện rất đáng tiếc. Thực sự bất ngờ sau một năm Wikipedia tiếng Việt có tăng thêm nội dung giới thiệu Vương Phu Chi rồi. Mình không chắc đó có phải là có người biên soạn Wikipedia tiếng Việt có nghe thấy ý kiến của mình hay không. Nếu vậy, mình rất cảm ơn. Nội dung của ba nho sĩ này tất nhiên là quá nhiều và quá phức tạp. Trong video này mình chỉ sẽ nói rất đại khái thôi, chỉ là để bạn nhìn thấy nếu Trung Quốc muốn có một đế chế tốt lành theo ý tưởng của người Trung Quốc 350 năm trước nên có cuộc cải cách chính trị như thế nào. Ba nho sĩ này mỗi ngày đều có đưa ra một phương án riêng, cho nên có ba phương án. Phương diện mà họ quan tâm có sự khác biệt, nhưng mà về nguyên nhân chân chính ở đằng sau xu hướng tập quyền của Trung Quốc, quan điểm của họ đều giống nhau, tức là hoàng đế rất ích kỷ, thấy quốc gia như tài sản của mình và luôn luôn sợ người ta có cơ hội ăn cắp tài sản của mình, cho nên cứ tập quyền, không dám phân quyền, cái gì đều phải do mình quyết định và giám tội mới tự yên tâm. Và mấy bạn chú ý, họ không có nói rằng hoàng đế nên hoàn toàn không có tâm lý ích kỷ. Họ chấp nhận rằng đó là một tâm lý bình thường của con người. Họ là phê bình rằng chính là sau khi tất cả quyền lợi đều tập trung vào hoàng đế và lịch sử nhà Minh đã chứng minh rồi, trong đa số trường hợp hoàng đế không có tài năng và năng lực đầy đủ, cho nên làm công việc quốc gia càng ngày càng tệ, cuối cùng khiến người man nhân cơ chính phủ Trung Quốc làm bản thân mình mất đi chính quyền. Vì vậy tốt hơn là hoàng đế nên phân quyền cho người ta để người ta giúp mình cùng nhau quản lý quốc gia, làm vậy mới có lực lượng đầy đủ xử lý công việc quốc gia một cách tốt lành, mới có thể chống cự ngoại xâm, mới có thể gìn giữ chính quyền. Nói chung, hoàng đế không phân quyền không chỉ là ích kỷ, cũng rất ngu, tại vì không có nhìn thấy hậu quả là làm Trung Quốc bị ngoại tội chính phủ. Giống như tình hình là một ông chủ công ty vì sợ giao nhiệm vụ cho nhân viên cho nên làm công ty mình bị phá sản. Và họ cũng hiểu biết rằng nếu phân quyền thái quá thì tất nhiên sẽ làm một số quan lại có thể tận dụng chức vụ để tham nhũng hay phân liệt quốc gia. Giống như tình hình là một số nhân viên công ty có thể tận dụng chức vụ để chiếm đoạt tài sản của công ty. Mấy bạn chú ý, họ không phải là chủ trương loại bỏ chế độ quân chủ, họ là người Trung Quốc 350 năm trước, không cấp tiến như thế. Ý tưởng của họ là duy trì đế chế và thêm vào một số thiết kế chế độ mới để vừa phân quyền vừa tập quyền. Ý tưởng tinh vi trong đó là làm thế nào để có nhiều người hơn có quyền lực quản lý quốc gia cùng với hoàng đế, đồng thời không làm quốc gia phân liệt, duy trì uy tín của chính phủ trung ương. Tiếp theo mình sẽ trình bày những phương án của thiết kế chế độ của họ. Mấy bạn chú ý, tại vì họ là người Trung Quốc 350 năm trước, cho nên thiết kế chế độ của họ là dựa trên chế độ sẵn có khi đó, có liên quan đến nhiều tên gọi quan chức khi đó, cho nên nếu mình trực tiếp phiên dịch hay trình bày thì mình đoán không có ai có thể nghe hiểu, tại vì những chế độ và quan chức đã không tồn tại nữa. Cho nên xin để mình lấy các chế độ hay tình huống bây giờ làm ví dụ, bạn chỉ cần biết nguyên lý thao tác và công dụng của phương án của họ thì được rồi. Chúng ta không có khả năng quay trở về 350 năm trước để cải cách thể chế của Trung Quốc. Đầu tiên là phương án của Hoàng Đông Hy. Ông này là người chết răng, từng người ta gọi là Rousseau của Trung Quốc, tại vì ông ấy từng có biết rằng tiêu chuẩn mà thiên hạ có được chăm sóc hay không liên quan gì với sự tồn tại của hoàng gia, mà là liên quan đến hạnh phúc của người dân. Ý là nếu hoàng đế để làm vì hạnh phúc của người dân, hoàng đế bị gia tộc khác soán ngôi cũng là một điều hợp lý, không vi phạm lễ phép.
Phương án của ông ấy là tận dụng trường hợp để tạo nên một không gian có thể thảo luận chính trị và phê bình chính trị một cách thẳng thắn. Mấy bạn chú ý, trường hợp trong ý tưởng của Hoàng Đông Hy không giống với trường hợp của chúng ta vào hôm nay. Tại vì ngày xưa ở Trung Quốc chỉ có 1% dân số có điều kiện học viết bài và đi thi khoa cử. Sau khi họ đỗ thi khoa cử thì có thể trở thành quan lại, tức là lãnh đạo chính trị. Ý là ngày xưa ai mà đi trường họ là vì muốn trở thành lãnh đạo chính trị, không phải là chỉ muốn tìm được việc làm như ngày hôm nay. Trường họ là vì chuyên môn giáo dục và đào tạo lãnh đạo chính trị trong tương lai. Trường hợp kiểu vậy vào ngày hôm nay chỉ có thể đối ứng với Trần Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cho nên khi bạn nghe giải thích của mình xin tờ từng trường hợp mà mình trình bày không phải là trường hợp bình thường mà là giống như Trần Đảng nhiều hơn. Theo Hoàng Đông Hy, chức năng của trường hợp là cho làm chính phủ có văn hóa, làm hoàng đế không dám cố chấp ý kiến của mình, không dám luôn luôn nghĩ mình là đúng, mà là phải dành các vấn đề cho trường hợp thảo luận. Cụ thể là như sau: có trường hợp trung ương và trường hợp địa phương. Về trường hợp trung ương, mỗi ngày giảng nông tức là 1 tháng 2 lần, hoàng đế phải đi thăm trường hợp trung ương để lắng nghe lớp học của hiệu trưởng, và phẩm cấp của hiệu trưởng của trường hợp trung ương nên bằng với tể tướng hay là do tể tướng đảm nhiệm sau khi rời văn phòng, và hiệu trưởng có quyền lợi trực tiếp phê bình chính trị trước mặt của hoàng đế trong lớp học. Về trường hợp địa phương, mỗi huyện có một trường hợp, phạm vi của một huyện của Trung Quốc ngày xưa là nhỏ hơn một tỉnh Việt Nam bây giờ. Cũng là mỗi ngày giảng nông, lãnh đạo địa phương phải đi thăm trường học để lắng nghe lớp học của hiệu trưởng. Hiệu trưởng có quyền lợi chất vấn công việc của lãnh đạo địa phương. Nếu có sự sai lệch, hiệu trưởng có quyền lợi mang học sinh cùng nhau lên án lãnh đạo địa phương. Và trường học không nên bị Bộ Giáo dục và Đào tạo quản lý. Trong khi đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo Trung Quốc gọi là Tể Đốc Học Chính. Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ phụ trách sắp xếp kỳ thi và giám khảo. Hiệu trưởng có thể tự quyết định tuổi học học sinh. Và hiệu trưởng có trách nhiệm thúc đẩy thuần phong mỹ tục của địa phương, bao gồm sửa chữa ngôi chùa hay phá bỏ kiến trúc có vi phạm thuần phong mỹ tục. Đó là phương án của Hoàng Đông Hy. Nói đơn giản là tận dụng trường hợp, là trường hợp bồi dưỡng quan lại và lãnh đạo tương lai để giám sát chính phủ. Bạn có thấy hợp lý không? Tiếp theo là phương án của Vương Phú Chi. Vương Phú Chi là một người Hồ Nam có ảnh hưởng rất nhiều cho một số nhân vật quan trọng trong lịch sử cận đại của Trung Quốc. Ví dụ Tăng Quốc Phiên và Mao Zedong được gọi là Hegel của Trung Quốc. Tại vì triết học của ông này rất cao siêu và tinh vi, lý luận siêu hình học của ông ấy cũng có một chút giống với Hegel. Hegel là người Đức, có ảnh hưởng Marx rất lớn. Hegel từng có nói rằng Trung Quốc không có triết học, tại vì theo tiêu chuẩn của ông ấy, triết học là nghiên cứu ý thức và logic. Còn Trung Quốc chỉ có tư tưởng về đạo lý làm người, không nghiên cứu ý thức và logic. Thật ra Hegel chỉ có tiếp xúc tác phẩm của Khổng Tử, không có tiếp xúc Vương Phu Chi, không biết trong văn hóa Trung Quốc cũng có người nghiên cứu ý thức và logic. Nhưng mà đa số người Trung Quốc cũng không biết, điều đó cũng không có gì đáng nói. Quay trở về phương án của Vương Phu Chi, nguyên lý của nó là tái tạo niềm tin nhau của hoàng đế và quan lại. Bây giờ vấn đề là hoàng đế sợ nếu phân quyền thì sẽ khiến quan lại có cơ hội tận dụng chức vụ tham nhũng hay vấn đề quốc gia. Cho nên cách giải quyết là phải làm hoàng đế yên tâm, thấy rằng dù ta phân quyền cũng không cần sợ. Vương Phu Chi trực tiếp chỉ ra rằng đối với hoàng đế chỉ có 2 quyền lực không thể phân cho người ta, chúng là bổ nhiệm nhân sự và phế truất chức vụ. Ngoài 2 quyền lực này, tất cả nhiệm vụ đều có thể giao cho người khác phụ trách. Giống như tình hình là ông chủ chỉ cần gìn giữ quyền lợi tuyển dụng và sa thải thì được rồi, tất cả nhiệm vụ khác đều có thể giao cho các nhân viên xử lý. Nhưng sau khi giao cho nhiệm vụ khác cho người ta rồi, người ta tất nhiên có cơ hội tận dụng chức vụ để mưu lợi ích cá nhân. Vì ngăn cản tình hình này, Vương Phu Chi góp ý rằng hoàng đế nên phân chia quan lại thành 2 loại. Một loại là đại thần, theo ngôn ngữ hiện tại là các bộ trưởng trung ương. Một loại khác là cận thần, tức là người thần tiếp cận với hoàng đế. Theo ngôn ngữ hiện tại là nhân viên văn phòng của chủ tịch nước. Trên bản chất họ là trợ lý hay thư ký của hoàng đế. Theo Vương Phu Chi, hoàng đế có trách nhiệm bổ nhiệm và phế truất các bộ trưởng trung ương, nhưng không nên đích thân bổ nhiệm trợ lý của bản thân mình, nên giao cho tể tướng. Tể tướng là lãnh đạo của các bộ trưởng trung ương. Hoàng đế nên để tể tướng có quyền lợi bổ nhiệm và phế truất trợ lý của mình. Giống như tình hình là ông chủ tuyển dụng giám đốc tuyển dụng thư ký của ông chủ.
làm vậy là vì so sánh với Tề Tấn, hoàng đế là dễ hơn bị trợ lý của mình ảnh hưởng. Tại vì thời gian bên nhau của hoàng đế với trợ lý tất nhiên là nhiều hơn với Tề Tấn. Tề Tấn rất bận, phải chỉ huy các bộ môn, chỉ sẽ cảm mạo với hoàng đế khi muốn trình bày báo cáo. Hoàng đế là dễ hơn bị trợ lý của mình ảnh hưởng. Và mấy bạn chú ý, bản thân trợ lý không có quyền lực gì, nhiều nhất chỉ có thể thông qua quan sát hoàng đế thích hay ghét gì và sau đó dần dần ảnh hưởng hoàng đế. Nhưng cơ thao túng hoàng đế, cuối cùng nhờ niềm tin của hoàng đế thao túng chính trị. Thủ đoạn thường xuyên nhất là chia rẽ Tề Tấn và hoàng đế, làm hoàng đế nghĩ mình đã bổ nhiệm sai người và chuyển sang bổ nhiệm trợ lý mình làm Tề Tấn. Cho nên nếu để Tề Tấn bổ nhiệm hay phế truất trợ lý của hoàng đế thì có thể tránh được vấn đề này. Tại vì trợ lý của hoàng đế sẽ không dám nói xấu về Tề Tấn nữa, cũng không dám ảnh hưởng hoàng đế nữa. Thậm chí làm vậy cũng có thể tăng thêm niềm tin nhau trong triều đình. Tại vì nếu có vấn đề xảy ra, hoàng đế có thể báo cho người ta rằng xin tần chỉ trích tôi có trách nhiệm là bị tiểu nhân ảnh hưởng. Tại vì nếu có cũng không hoàn toàn là trách nhiệm tôi, đó là trách nhiệm của Tề Tấn, trợ lý tôi là do ông ấy bổ nhiệm. Vì vậy thì hoàng đế, Tề Tấn và trợ lý đều có trách nhiệm cùng nhau, cho nên sẽ không đổ lỗi cho nhau. Đó là cách gìn giữ sự đoàn kết của chính phủ để hoàng đế không sợ phân quyền cho người ta. Cuối cùng là phương án của Cố Viên Bố. Cố Viên Bố là người gian Tô, từng có du lịch toàn Trung Quốc và khảo sát nhiều cuốn sách, có để lại rất nhiều sử liệu, có được coi là sử gia vĩ đại nhất trong 350 năm gần đây của Trung Quốc. Tại vì ông ấy có du lịch khắp nơi, cho nên có thể nhìn thấy vấn đề của các địa phương. Ông ấy có nhận xét rằng hoàng đế tập quyền là vì sợ quan lại tham nhũng. Kết quả là làm quan lại chỉ muốn thăng chức thôi, không muốn tận dụng quyền lực mình để phát triển địa phương. Và ông ấy góp ý rằng nên hồi phục lại một phần kiểu phong kiến để lãnh đạo địa phương có thể chuyển giao công chức cho con cháu và coi địa phương như một tư sản của mình, tức là hồi phục lại một phần chế độ phong kiến. Ông ấy nhận định rằng mỗi người đều là ích kỷ, hoàng đế ích kỷ, quan lại cũng ích kỷ. Hoàng đế không nên sợ quan lại tận dụng chức vụ để mưu lợi ích cá nhân. Hoàng đế nên tận dụng tâm lý ích kỷ của quan lại để phát triển địa phương. Ông ấy có đưa ra một đạo lý như sau. Ví dụ có một nông trại, hoàng đế giống như ông chủ của nông trại, lãnh đạo địa phương giống như công nhân của nông trại. Nếu ông chủ để một công nhân chăm bò, cũng có để một công nhân khác quản lý đồ ăn cho bò, và tất cả mọi thứ đều phải do ông chủ quyết định, thì kết quả chắc chắn là đám bò sẽ càng ngày càng gầy. Ngược lại, nếu ông chủ hoàn toàn để một công nhân chăm sóc, chỉ sẽ xem xét con bò có nhiều hơn hay không, có béo hơn hay không, có nhiều có béo thì cho thưởng, có ít có gầy thì cho phạt, không can thiệp công việc của công nhân, thì cuối cùng ông chủ chắc chắn sẽ càng ngày càng giàu có. Cách tận dụng tâm lý ích kỷ của quan lại địa phương là như sau. Huyện lệnh phải để người bản xứ làm vậy, huyện lệnh mới có cảm tình muốn chăm sóc địa phương. Mỗi 3 năm khảo sát thành tích công việc, trải qua 4 lần khảo sát, tức là 12 năm, đều không có vấn đề, thì huyện lệnh có thể tiếp tục làm chức vụ suốt đời, và khi nghỉ hưu có thể chỉ định ai sẽ kế nhiệm, để con cháu mình kế nhiệm cũng được. Nhưng mà người kế nhiệm cũng phải trải qua 4 lần 12 năm khảo sát, và huyện lệnh có thể tự quyết định bổ nhiệm nhân viên địa phương. Nhưng có một phó huyện lệnh, phó huyện lệnh là do chính phủ trung ương bổ nhiệm. Cũng có một điều quan trọng, gia tộc của huyện lệnh không được cho phép chuyển nhà đến huyện khác, con cháu đầy đầy phải sinh sống ở bản xứ, bắt buộc họ có động cơ phát triển địa phương. Cố Viên Bố cũng có giải thích rằng làm vậy cũng không cần sợ gia tộc huyện lệnh phân liệt địa phương, tại vì huyện quá nhỏ. Ngày xưa ở Trung Quốc có khoảng 1.000 huyện, một huyện là nhiều hơn một tỉnh của Việt Nam. Theo ông ấy, chính phủ trung ương chỉ nên trực tiếp quản lý đến cấp quận, một quận là khoảng 5-6 huyện. Nếu đến đây, có lẽ sẽ có người hỏi rằng, ok, nhà mình không có Tề Tấn cho nên rất tệ. Thế nhà Thanh cũng không có Tề Tấn, tại sao không tệ? Tại vì trong tình huống nhà mình là hoàng đế một mình đối mặt với mấy nghìn người quan lại. Hoàng đế rất cô lập cho nên không có niềm tin vào ai. Còn trong tình huống nhà Thanh là hoàng đế cùng với nhiều quý tộc người Mãn đối mặt với những quan lại người Hán. Hoàng đế nhà Thanh không cảm thấy cô lập, có thể trồng dùng nhiều người Mãn để kiểm soát bộ máy nhà nước. Cho nên người ta gọi chính trị nhà Thanh là chính trị bộ lạc, tận dụng lực lượng của bộ lạc người Mãn để thống trị Trung Quốc mà không phải là nho sĩ. Vì vậy theo mình, thật ra nhà Thanh thay thế nhà Minh, toàn lịch sử này đã có thể chứng minh rằng sự sống của nho giáo đã bị kết thúc trong nhà Minh rồi. Không cần chờ đến Đảng Cộng sản Trung Quốc thống trị Trung Quốc. Tại vì chính trị của nhà Thanh là trái ngược với giáo lý của nho giáo để bộ lạc ngoại tổ kiểm soát chính trị mà không phải là do nho sĩ.